Chào mừng quý vị và các bạn đã trở lại với kênh Trí Tuệ Tài Chính. Tôi là giáo sư, tiến sĩ, người đồng hành cùng các bạn trên con đường giải mã những động lực ngầm đang vận hành nền kinh tế toàn cầu. Hôm nay, chúng ta sẽ đi thẳng vào một câu hỏi mà tôi tin rằng là câu hỏi quan trọng nhất trong thế giới tài chính hiện đại, nhưng lại bị che giấu tinh vi nhất. Câu hỏi mà truyền thông đại chúng liên tục lái chúng ta đi chệch hướng. Họ muốn chúng ta hỏi khi nào Fed hạ lãi suất. Họ muốn chúng ta phân tích từng câu chữ của ông Jerome Powell, xem ông diều hâu hay bồ câu. Nhưng thưa quý vị, đó là câu hỏi sai. Đó là một sự sao lãng có chủ đích. Câu hỏi thực sự, câu hỏi cốt lõi mà mọi nhà đầu tư, mọi công dân phải chất vấn, đó là Fed đang cứu ai? Trong hơn 11 phút sắp tới, chúng ta sẽ không lãng phí thời gian vào những câu chuyện phiếm. Chúng ta sẽ lột trần một cách không khoan nhượng vở kịch tinh vi mang tên sự trung lập của Ngân hàng Trung ương. Chúng ta sẽ đào sâu vào những con số biết nói, những con số mà họ không muốn bạn nhìn thấy. Chúng ta sẽ chứng minh rằng trong ván cờ này, Fed không cứu người dân, Fed không cứu nền kinh tế thực. Họ đang thực hiện một nhiệm vụ sống còn, kéo dài thời gian cho chính phủ Mỹ và giải cứu thanh khoản cho một hệ thống đang đứng bên bờ vực của một cuộc khủng hoảng nợ không lối thoát. Và khi các bạn hiểu được điều này, mọi quyết định đầu tư của các bạn sẽ thay đổi mãi mãi. Chúng ta hãy bắt đầu bằng việc giải mã màn kịch giả trung lập. Trong nhiều tháng qua, chúng ta nghe đi nghe lại một điệp khúc Fed phụ thuộc vào dữ liệu, Fed cam kết chống lạm phát. Họ nói về lạm phát giá tiêu dùng, CPI, về tỷ lệ thất nghiệp. Nhưng đây chỉ là một nửa của sự thật. Và một nửa sự thật thì chính là một lời nói dối được dàn dựng. Bằng chứng rõ ràng nhất cho sự không trung thực này chính là hành động của họ đối lập với lời nói. Hãy nhìn vào bảng cân đối kế toán. Khi Fed thực sự muốn chống lạm phát, họ phải làm hai việc đồng thời. Một là tăng lãi suất, và hai là, điều còn quan trọng hơn, là thu hẹp bảng cân đối kế toán, tức là thắt chặt định lượng. Hiểu một cách đơn giản là Fed hút tiền ra khỏi hệ thống. Đó mới là liều thuốc kháng sinh thực sự. Nhưng họ đã làm gì? Họ đã nói rất cứng rắn, nhưng rồi họ đã dừng thắt chặt định lượng. Họ đã âm thầm dừng việc rút tiền ra. Tại sao? Câu trả lời nằm ở cuộc khủng hoảng ngân hàng tháng 3 năm 2023. Khi Silicon Valley Bank và hàng loạt ngân hàng khác sụp đổ, đó không phải là một tai nạn đơn lẻ. Đó là một vết nứt đầu tiên trên thân tàu. Đó là tín hiệu cho thấy hệ thống không thể chịu đựng nổi cả hai gọng kìm, lãi suất cao và thanh khoản bị rút. Hệ thống đã gãy, và Fed đã phản ứng như thế nào? Họ có giữ vững lập trường, chấp nhận sự đau đớn ngắn hạn để đạt mục tiêu dài hạn không? Không, họ ngay lập tức tung ra chương trình cứu trợ thanh khoản ngân hàng, thưa quý vị, chính là bơm tiền, dưới một cái tên mỹ miều khác. Họ nói diều hâu, nhưng họ hành động bồ câu. Họ nói đang hút tiền, nhưng thực tế họ đang bơm tiền để cứu các ngân hàng. Và khi bạn dừng rút tiền ra khỏi một hệ thống đang nghiện tiền, đó là gì? Đó là một hình thức nới lỏng gián tiếp. Đó là một hành động có chủ đích. Họ đang nói với chúng ta một đằng và làm một nẻo. Đây không phải là trung lập. Đây là một lựa chọn ưu tiên. Và ưu tiên đó là gì? Điều này đưa chúng ta đến phần cốt lõi của vấn đề. Con voi ma mút nặng 38.000 tỷ đô la đang đứng sừng sững giữa căn phòng mà không một ai dám chỉ vào. Nợ công của Hoa Kỳ 38.000 tỷ đô la. Hầu hết chúng ta không thể hình dung được con số này. Hãy để tôi giúp các bạn. Nó lớn hơn tổng GDP của Trung Quốc, Nhật Bản, Đức và Ấn Độ cộng lại. Nhưng bản thân con số nợ khổng lồ đó không phải là thứ đáng sợ nhất. Vấn đề thực sự, thứ đang giết chết hệ thống từ bên trong, chính là lãi vay phải trả cho khoản nợ đó. Đây là con số mà Fed thực sự quan tâm, chứ không phải chỉ số CPI của các bạn. Hiện tại, mỗi năm, chính phủ Mỹ phải trả, quý vị hãy nghe kỹ con số này, hơn 1.200 tỷ đô la tiền lãi, 1.200 tỷ đô la. Con số này lớn hơn toàn bộ ngân sách quốc phòng hàng năm của họ. Nó lớn hơn tất cả các khoản chi tiêu cho giáo dục, y tế và cơ sở hạ tầng cộng lại. Đây là một thảm họa về ngân sách. Nó đang tạo ra một thứ mà các nhà kinh tế gọi là vòng xoáy nợ tử thần. Hãy để tôi giải thích vòng xoáy này. Chính phủ Mỹ thu thuế không đủ để trả khoản lãi 1.200 tỷ đô la này. Vậy để có tiền trả lãi, họ phải làm gì? Họ phải phát hành nợ mới, tức là bán trái phiếu mới để lấy tiền trả lãi cho nợ cũ. Nhưng khi họ phát hành nợ mới, tổng nợ 38.000 tỷ lại tăng lên, giả sử là 40.000 tỷ.
Và khi tổng nợ tăng lên thì tiền lãi của năm sau sẽ còn cao hơn nữa. Cứ như vậy, nợ đẻ ra nợ, lãi đẻ ra lãi. Đó là một cỗ máy tự hủy diệt. Bây giờ, hãy đặt mình vào vị trí của Fed. Họ không còn là một ngân hàng trung ương độc lập nữa. Họ đã trở thành cánh tay nối dài của Bộ Tài chính, với một nhiệm vụ tối thượng, bất thành văn, phải đảm bảo chính phủ Mỹ có thể tiếp tục vay nợ để trả lãi. Nếu Fed thực sự làm như lời họ nói, tức là giữ lãi suất cao lâu hơn để chống lạm phát, điều gì sẽ xảy ra? Khoản lãi 1.200 tỷ đô la kia sẽ không dừng lại. Nó sẽ tăng vọt lên 1.500 tỷ, 2.000 tỷ. Chi phí vay của chính phủ sẽ nổ tung. Sẽ đến một lúc, không ai muốn mua trái phiếu Mỹ nữa, hoặc họ sẽ đòi một mức lãi suất quá cao. Và khi một chính phủ không thể vay thêm được nữa để trả nợ, chúng ta gọi đó là vỡ nợ. Một vụ vỡ nợ của chính phủ Mỹ, dù chỉ là vỡ nợ kỹ thuật, cũng sẽ gây ra một mùa đông hạt nhân tài chính, một sự sụp đổ toàn cầu mà không ai trong chúng ta từng chứng kiến. Đây chính là thế tiến thoái lưỡng nan, cái bẫy hoàn hảo mà không có lối thoát đẹp đẽ. Fed đang đứng trước 3 con đường, và cả 3 đều là thảm họa. Con đường thứ nhất, con đường Volcker, đặt theo tên cựu chủ tịch Fed Paul Volcker, người đã dũng cảm tăng lãi suất lên 20% để giết chết lạm phát thập niên 1980. Nếu Fed làm điều này hôm nay, tăng lãi suất lên 10%, tiếp tục thắt chặt định lượng mạnh mẽ, họ sẽ dập tắt được lạm phát. Nhưng cái giá phải trả là gì? Chính phủ Mỹ vỡ nợ ngay lập tức. Toàn bộ hệ thống ngân hàng, vốn đang nắm giữ hàng ngàn tỷ trái phiếu, sẽ phá sản trong 24 giờ. Một cuộc đại suy thoái mới còn tồi tệ hơn 1929. Đây là kịch bản tự sát. Fed sẽ không bao giờ chọn con đường này. Con đường thứ hai, con đường Weimar, đặt theo tên nước Đức thời siêu lạm phát. Đây là con đường ngược lại, hạ lãi suất về không, tuyên bố bơm tiền ồ ạt, nói thẳng với thế giới rằng chúng tôi sẽ in tiền để trả nợ. Điều gì sẽ xảy ra? Lạm phát, vốn dĩ vẫn còn dai dẳng, sẽ ngay lập tức phi mã. Niềm tin vào đồng đô la Mỹ, thứ tài sản lớn nhất của Hoa Kỳ, sẽ sụp đổ hoàn toàn. Uy tín quốc tế tan thành mây khói. Người dân Mỹ sẽ nổi loạn khi giá một ổ bánh mì lên tới 100 đô la. Đây cũng là một kịch bản tự sát, chỉ là theo một cách khác. Vậy khi không thể rẽ trái, cũng không thể rẽ phải, Fed đã làm gì? Họ đã chọn con đường thứ ba, một con đường hẹp, lắt léo và đầy dối trá. Họ không gọi tên nó, nhưng các nhà kinh tế chúng tôi gọi đó là sự đàn áp tài chính. Đây chính là vở kịch mà chúng ta đang chứng kiến. Nó hoạt động như thế nào? Rất tinh vi. Đầu tiên, họ nói rất cứng rắn. Họ liên tục nói về cam kết 2% lạm phát. Họ giữ lãi suất ở mức có vẻ cao. Đây là để quản lý tâm lý của công chúng, để các bạn tin rằng họ đang làm việc. Nhưng đồng thời, họ hành động rất mềm mỏng. Họ dừng thắt chặt định lượng. Họ âm thầm bơm thanh khoản qua các cửa hậu như cứu trợ thanh khoản ngân hàng. Họ đảm bảo hệ thống không sụp đổ. Mục tiêu của sự đàn áp tài chính là gì? Đó là để cho lạm phát thực tế, âm thầm, chạy cao hơn lãi suất danh nghĩa trong một thời gian dài. Hãy để tôi ví dụ. Fed giữ lãi suất ở mức 5%. Họ công bố lạm phát CPI là 3,5%. Mọi người nghĩ rằng, ồ, lãi suất thực là dương, tiền của tôi an toàn. Nhưng lạm phát thực, giá nhà, giá y tế, giá giáo dục, thứ mà các bạn cảm nhận được có thể đang là 6% hoặc 7%. Bằng cách này, Fed đang âm thầm để lạm phát ăn mòn giá trị thực của khoản nợ 38.000 tỷ kia. Mỗi năm, lạm phát 5% sẽ ăn đi 5% giá trị của đống nợ đó. Trong 10 năm, họ có thể giảm một nửa gánh nặng nợ mà không cần phải tuyên bố vỡ nợ. Đây không phải là thuyết âm mưu. Đây chính xác là cách Hoa Kỳ đã thoát khỏi khối nợ chiến tranh khổng lồ sau Thế chiến thứ hai. Họ đã duy trì một giai đoạn đàn áp tài chính kéo dài hàng thập kỷ. Và hôm nay, họ đang lặp lại chính sách đó. Họ không giải quyết vấn đề nợ. Họ đang tìm cách lạm phát hóa nó. Và trong kịch bản này, ai là người trả giá? Không phải chính phủ. Họ được cứu. Không phải các ngân hàng lớn. Họ được bảo hiểm. Người trả giá, thưa quý vị, chính là những người nắm giữ tiền mặt, chính là những người tiết kiệm, chính là những người mua trái phiếu chính phủ. Sức mua của các bạn, mồ hôi nước mắt của các bạn đang bị sử dụng như một loại thuế vô hình để trả cho bữa tiệc nợ của người khác. Vậy, là một nhà đầu tư thông minh, một công dân tỉnh táo, chúng ta phải làm gì khi hiểu rõ bản chất của vở kịch này?
Khi chúng ta biết rằng hệ thống đang bị thao túng để phục vụ cho lợi ích của con nợ lớn nhất thế giới, đầu tiên là ngừng tin tưởng một cách mù quáng vào những lời phát biểu trung lập từ các ngân hàng trung ương. Hãy nhìn vào hành động và nhìn vào các con số nợ. Hành động dừng thắt chặt định lượng quan trọng hơn mọi lời nói của Jerome Powell. Con số 1.200 tỷ đô la tiền lãi quan trọng hơn chỉ số CPI. Thứ hai, hãy hiểu rằng trong một thế giới mà tiền giấy đang được in một cách gián tiếp để tài trợ cho nợ, thì tài sản thực là vua. Bất cứ thứ gì mà họ không thể in ra được, bất cứ thứ gì có nguồn cung hữu hạn, sẽ là nơi trú ẩn an toàn. Vàng, bạc, bất động sản ở những vị trí đắc địa không thể thay thế. Và vâng, cả những tài sản kỹ thuật số có nguồn cung cố định như Bitcoin. Chúng là những chiếc thuyền cứu sinh trong cơn bão lạm phát chính sách này. Đây không phải là cuộc chơi đầu cơ ngắn hạn. Đây là một sự dịch chuyển kiến tạo địa chất trong hệ thống tài chính. Một cuộc chiến để bảo vệ giá trị tài sản trong dài hạn. Chúng ta đã đi cùng nhau một chặng đường phân tích chuyên sâu. Hãy tóm tắt lại những điểm cốt lõi. Thứ nhất, vở kịch trung lập của Fed là một sự đánh lạc hướng. Họ không trung lập. Thứ hai, động cơ thực sự đằng sau mọi hành động của họ không phải là lạm phát giá tiêu dùng, mà là khoản nợ công 38.000 tỷ đô la và chi phí lãi vay 1.200 tỷ đô la hàng năm đang đe dọa làm sụp đổ chính phủ Mỹ. Fed không còn lựa chọn nào khác ngoài việc phải cứu con nợ lớn nhất của mình. Thứ ba, con đường họ chọn không phải là dập lạm phát, cũng không phải là để lạm phát phi mã, mà là sự đàn áp tài chính, một chính sách âm thầm để lạm phát ăn mòn giá trị của nợ. Và cuối cùng, nạn nhân của chính sách này chính là những người tiết kiệm, những người nắm giữ tiền mặt. Thưa quý vị và các bạn, trong một thế giới mà thông tin được thiết kế để che giấu nhiều hơn là để tiết lộ, kiến thức chính là lá chắn duy nhất. Hiểu được bản chất của tiền, hiểu được động cơ của những người tạo ra luật chơi là vũ khí sắc bén nhất để bảo vệ tài sản và tương lai của chúng ta. Nợ sẽ không biến mất. Việc pha loãng tiền tệ sẽ không dừng lại. Vì vậy, đầu tư không phải là trò may rủi, mà là cuộc chơi của tri thức. Nếu bạn muốn tiếp tục cập nhật những phân tích tài chính chuẩn xác nhất, đi thẳng vào bản chất vấn đề mà không bị che mờ bởi truyền thông, hãy đăng ký kênh Trí Tuệ Tài Chính để không bỏ lỡ bất kỳ video nào. Cảm ơn sự chú ý của các bạn.